Vâng, với những chỉ số của Vietcombank và sự so sánh đối với các ngân hàng khác trên cùng thị trường thì anh Việt Anh đánh giá và nhận định như thế nào về mã cổ phiếu của Vietcombank trong thời gian tới? Thì trong cái giai đoạn tới, tôi nghĩ là cái ảnh hưởng của đại dịch Covid thì nó sẽ còn tiếp tục kéo dài sang đến tận năm 2022 nữa cơ. Tuy nhiên thì trên cái cơ sở đấy chúng ta thấy là một ngân hàng mà có tỷ lệ trích lập dự phòng cao như Vietcombank thì tôi nghĩ là cái bộ đệm của họ cực kỳ tốt để họ có thể đỡ được cho những cái rủi ro xảy ra trong cái danh mục tài sản của họ, bởi vì họ trích lập đến tận 350% tỷ lệ nợ xấu của họ cơ mà. Không những thế, tôi nghĩ là cái đấy nó còn là một cái nguồn mà giúp cho họ, chẳng hạn là nếu cái tỷ lệ nợ xấu mà nó trở ra thấp hơn thực tế thì đây cũng là một cái phần hoàn nhập mà sẽ là boost cho cái lợi nhuận của họ trong tương lai. Kính chào quý vị khán giả, một tuần nữa trôi qua rồi và chúng ta lại cùng gặp nhau trong điểm hẹn quen thuộc của chương trình Chứng khoán không ngán. Và như thường lệ thì ngồi cạnh tôi ngay lúc này đó chính là anh Việt Anh. Và không biết là hôm nay anh Việt Anh sẽ đem đến mã chứng khoán của ngân hàng nào đây ạ? Xin chào các bạn, xin chào Huyền. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi về ngân hàng thương mại cổ phần Vietcombank nhé. Vâng, thì chắc chúng ta cũng biết là trước đây thì Vietcombank cứ nói đến ngoại tệ là mọi người nhắc đến Vietcombank, tức là Vietcombank là một ngân hàng rất là nổi tiếng, có thế mạnh về những cái mảng mà mua bán ngoại tệ này, tài trợ thương mại, những cái hỗ trợ cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu. Thì cái mảng thanh toán quốc tế và tài trợ thương mại của họ rất là mạnh. Thì họ có một cái hệ thống ngân hàng đại lý quan hệ trên 1.200 ngân hàng trên 102 quốc gia khác nhau trên toàn thế giới. Thì đấy là về những mảng dịch vụ. Thế còn về tín dụng là mảng chính của ngân hàng, đúng không? Thì trong năm 2020 vừa qua thì quy mô tín dụng của họ cũng là đạt được cái quy mô tăng trưởng cao nhất trên toàn hệ thống. Tỷ lệ tăng trưởng thì là 14% và về con số tuyệt đối thì là hơn 100.000 tỷ. Họ tập trung mạnh vào cái tăng tín dụng cho cái nhóm khách hàng bán lẻ, tăng hơn 20% trong năm ngoái, và tín dụng chủ yếu là tại các cái phòng giao dịch, các cái chi nhánh của các địa bàn. Đồng thời là họ cũng đẩy mạnh được cái tăng dư nợ cho vay cái nhóm FDI, tăng 16% so với năm trước đấy. Thì đấy cũng là những cái ấn tượng của họ. Hiện tại thì cổ phiếu Vietcombank cũng là một trong những cái cổ phiếu mà có quy mô vốn hóa lớn nhất trên thị trường chứng khoán Việt Nam, khoảng tầm trên 360.000 tỷ, tương đương với 16 tỷ đô. Thì tại cái phiên họp năm thường niên của năm nay thì họ cũng đã được chấp thuận thông qua cái kế hoạch tăng vốn. Nếu mà họ hoàn tất cái đợt tăng vốn này thì kỳ vọng là họ sẽ tăng được tổng cái mức vốn điều lệ lên khoảng tầm 50.000 tỷ. Thì hiện tại ở trên thị trường chứng khoán mới chỉ có khoảng 5 doanh nghiệp ở cái mức trên 40.000 tỷ thôi. Thì lúc đấy là vốn của Vietcombank sẽ là một trong những ngân hàng ở cái mức cao nhất. Vâng, rất nhiều những con số và dấu mốc ấn tượng đã được anh Việt Anh vừa mới chia sẻ, và chắc chắn là để đạt được điều đó thì Vietcombank phải có một chiến lược phát triển cũng như là có một đường lối lãnh đạo đến từ các lãnh đạo cấp cao có sự khác biệt và độc đáo trên thị trường, đúng không anh? Vâng, thì nói về chiến lược chắc đầu tiên chúng ta sẽ bàn về cái lãnh đạo. Thì như chúng ta cũng biết thì gần đây là câu chuyện ở trên giới giải trí đang nói về cái việc mà Vietcombank thay đổi lãnh đạo. Tức là ông Phạm Quang Dũng là chủ tịch hội đồng quản trị mới nên thay thế cho ông Nghiêm Xuân Thành trong cái nhiệm kỳ tiếp theo. Tuy là mới nhưng mà không phải là mới, bởi vì thực ra ông Dũng đã có 27 năm gắn bó với Vietcombank, và từ năm 2014 thì ông đã đảm nhận cái vị trí tổng giám đốc và kiêm thành viên hội đồng quản trị của Vietcombank. Mọi người có thể nhìn trong cái đồ thị này là lợi nhuận trước thuế của Vietcombank trong 10 năm trước. Thì cái giai đoạn trước năm 2014 thì nó ở cái vùng là khoảng 5-6 ngàn tỷ. Thế nhưng mà trong những năm gần đây, đặc biệt là dưới cái sự lãnh đạo của ông Dũng ấy, thì Vietcombank đã tăng trưởng rất là mạnh mẽ và là ngân hàng đầu tiên cán cái ngưỡng là lợi nhuận trước thuế 1 tỷ đô, tức là 23.000 tỷ vào giai đoạn năm 2019 trước khi dịch Covid xảy ra. Trong năm nay, năm 2021 thì Vietcombank tiếp tục đặt mục tiêu lợi nhuận là 23.500 tỷ đồng, và dĩ nhiên là năm nay chúng ta vẫn tiếp tục gặp chịu cái ảnh hưởng rất là nhiều từ Covid, và target của một Vietcombank trong những năm tiếp theo là họ sẽ mong muốn đạt được cái con số lợi nhuận 2 tỷ đô trong vòng giai đoạn 5 năm tới. Vâng, anh Việt Anh cũng vừa mới chia sẻ là Vietcombank đặt khá nhiều những mục tiêu tham vọng, đúng không anh? Về cái vị trí của mình không phải chỉ là số 1 tại thị trường Việt Nam mà còn vươn tầm đến Đông Nam Á nữa. Vậy thì tình hình tài chính của Vietcombank thì có gì đáng chú ý không anh? Vậy thì chúng ta cùng có thể nhìn ở trong bảng ở đây. Thì tôi thấy là tiền gửi của Vietcombank đã tăng trưởng rất là mạnh trong giai đoạn 5 năm qua, từ khoảng 590.000 trong năm 2016 đến hiện tại là đã lên trên 1 triệu tỷ, tức là tăng trưởng trung bình 15% một năm. Dư nợ của họ cũng là mức độ tăng trưởng khá là nhanh nếu mà đem so với các ngân hàng quy mô lớn như này, trung bình 16% một năm trong những năm qua, tăng có thể nói là gấp đôi từ cái mức 450.000 vào trong năm
2016 và hiện tại đã đến gần 900.000 tỷ. Về tổng thu nhập hoạt động là total operating income của họ cũng tăng từ 24.000 tỷ năm 2016 lên đến 45.000 tỷ và 49.000 tỷ năm 2019 năm 2020. Đó là chúng ta còn chưa tính đến cái câu chuyện là hệ quả của đại dịch ảnh hưởng đến cái tốc độ tăng trưởng của họ. Tóm lại, vậy thì về lợi nhuận trước thuế là cái ấn tượng nhất khi mà lợi nhuận trước thuế của họ giai đoạn năm 2016 là chỉ khoảng 8.000, và như chúng ta thấy là trước cái giai đoạn đấy là trung bình là khoảng 5.000 một năm, thì đến năm 2019 đã cán cái ngưỡng là 23.000 tỷ và vẫn duy trì trong năm 2020. Tôi muốn nói sâu hơn một chút ở đây về cái sự mà sụt giảm về cái tốc độ tăng trưởng lợi nhuận của Vietcombank trong 2 năm trở lại đây. Thì chúng ta phải biết là trong năm 2020 ấy, thì chúng ta bị vướng Covid và Ngân hàng Trung ương đã yêu cầu các ngân hàng hỗ trợ cho khách hàng. Thì Vietcombank đã thực hiện đến 5 đợt giảm lãi suất cho các đối tượng khách hàng khác nhau và hỗ trợ khoảng tầm 3.700 tỷ đồng cho các khách hàng. Điều đó cũng ảnh hưởng tương đối đến cái lợi nhuận của họ. Tuy nhiên thì nếu mà đấy là con số của năm ngoái, nếu mà chúng ta so với con số của năm nay thì chắc chúng ta cũng biết là cái tình hình dịch bệnh của năm nay nó còn căng thẳng hơn năm ngoái. Thì cho thời hiện tại là Vietcombank đã thực hiện 7 lần giảm lãi suất và có thể là họ chuẩn bị mới thông báo là đợt giảm lãi suất lần thứ 8 sẽ bắt đầu, và đợt này thì họ sẽ cắt giảm 0,5% lãi suất cho các đối tượng khách hàng có dư nợ tại Hồ Chí Minh này, Bình Dương này và một số các tỉnh miền Nam khác. Thì ước tính là với những cái đợt giảm lãi suất như thế của Vietcombank ấy thì cái số thiệt hại về thu nhập lãi của họ có thể giảm mất khoảng 7.000 tỷ. Vâng, không thể phủ nhận là những tác động của dịch Covid-19 thì đã khiến cho Vietcombank cũng bị ảnh hưởng khá nhiều, đúng không ạ? Nhưng tuy nhiên thì tôi thấy là doanh thu và lợi nhuận của Vietcombank vẫn duy trì ở mức khá tốt so với mặt bằng chung của thị trường ngân hàng Việt Nam. Vậy thì không biết là mức độ hiệu quả trong kinh doanh của ngân hàng này như thế nào anh? Khi mà chúng ta nói về con số tuyệt đối thì như thế, nhưng mà khi mà chúng ta ngồi xem cụ thể về cái hiệu quả hoạt động thì tôi thấy là thực ra là cái chỉ số của Vietcombank có rất nhiều chỉ số khá là ấn tượng. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói về CASA trước đi. Chúng ta có thể thấy là trong giai đoạn từ 2016 cho đến năm nay là tỷ lệ CASA của Vietcombank luôn luôn tăng trưởng rất mạnh. Dĩ nhiên thì chúng ta cũng đã biết là có 3 ngân hàng mà có cái tỷ lệ CASA rất là lớn trên hệ thống, thì Vietcombank, Techcombank, MB, và trong đó đặc biệt là Vietcombank thì rất là nổi tiếng, bởi vì chúng ta biết là từ rất lâu rồi, tức là ngày trước, tức là tôi nghĩ là có rất nhiều người có tài khoản Vietcombank, và khi nhắc đến là các bạn có tài khoản ngân hàng thì nhiều người sẽ nghĩ tài khoản Vietcombank. Thế ra với cái mạng lưới khách hàng rộng như thế thì họ có lợi thế rất là lớn, bởi vì có rất nhiều khách hàng sử dụng tài khoản Vietcombank làm cái tài khoản thanh toán mặc định ở cơ sở của họ. Do đó dẫn đến cái việc là tỷ lệ CASA tự nhiên của họ rất là cao, thì luôn luôn ở trong top dẫn đầu của ngành ngân hàng, và hiện tại là khoảng tầm trên 30%. Về biên lợi nhuận thì chúng ta có thể thấy là biên lợi nhuận của Vietcombank thì duy trì ở quanh cái mức 2,9% và có thể là giảm nhẹ một chút trong năm ngoái. Thì lý do thì như tôi đã vừa chia sẻ ở trên ấy, là cái việc mà một trong những cái ngân hàng tiên phong trong cái việc mà giảm lãi cho khách hàng, thì khi mà họ giảm lãi vay cho khách hàng thì cũng đương nhiên là sẽ ảnh hưởng một chút đến cái biên lợi nhuận của họ. Thì biên lợi nhuận trong năm 2020 của họ là 2,8%. Thì đến quý 2 năm nay thì chúng tôi tính là khoảng 3,2%. Tuy nhiên thì tôi nghĩ là nếu mà tính hết những cái tác dụng của cái việc mà giảm lãi cho các đợt hỗ trợ ấy, thì tôi nghĩ là có thể là năm nay biên lợi nhuận của họ cũng sẽ bị ảnh hưởng một chút. Sau khi nói về lợi nhuận thì chúng ta sẽ nói đến cái hiệu quả về chi phí. Thì có thể thấy là như các số trước chúng ta đã từng nói là các ngân hàng luôn hướng đến cái việc là đẩy mạnh số hóa và giảm thiểu cái chi phí hoạt động. Trong mấy năm trước họ đẩy được cái mức chi phí hoạt động là CIR ấy xuống khoảng tầm 34%. Tính bán niên năm nay thì là cái CIR của họ chỉ rơi xuống dưới 30%, tức là họ đã tiết giảm chi phí một cách rất là hiệu quả. Và cuối cùng là chúng ta sẽ nói đến cái chi phí về mặt dự phòng. Thì rõ ràng là trong những cái năm vừa qua, thì trong 2 năm vừa qua chúng ta đang nói rất là nhiều về nợ xấu, và nợ xấu thì nó sẽ gây ra một cái áp lực trích lập dự phòng cho các ngân hàng. Tuy nhiên là chúng ta có thể thấy là cái giai đoạn trước so với giai đoạn trước dịch ấy, năm 2016 2017 thì họ trích lập quanh khoảng tầm 20-25% cái doanh thu của họ. Thì hiện tại, tức là cái năm 2019 chẳng hạn, họ đã giảm cái mức trích lập xuống còn 14%, bởi vì tại cái giai đoạn đó họ chất lượng tài sản của họ khá tốt và họ đã trích lập khá nhiều. Tuy nhiên thì trong 2 năm trở lại đây thì họ lại quay trở lại cái mức là khoảng 19-20% trích lập dự phòng. Nhưng mà tôi nghĩ là cái mức đấy vẫn là cái mức
tương đối bình thường nếu mà tính về mặt tỷ lệ so với cái giai đoạn trước. Anh có thể chia sẻ cụ thể hơn và chi tiết hơn về chất lượng tài sản của Vietcombank được không ạ? Vâng, thì ở đây tôi có chuẩn bị một cái bảng đấy, mọi người có thể xem trong cái hình này. Thì đây là lượng dự phòng nợ xấu và dư nợ nợ xấu của Vietcombank trong những cái năm gần đây. Trước năm 2018 ấy thì dự phòng nợ xấu là khoảng 8.000 tỷ. Nhưng mà năm 2019, 2020 là tốc độ trích lập của Vietcombank tăng rất là nhanh, tức là họ rất thận trọng trong cái việc này. Chứ đặc biệt trong năm 2020 này họ tăng từ 10.000 tỷ lên 19.000 tỷ, tức là có thể nói là tăng khoảng 80%. Và nửa đầu năm nay họ tiếp tục tăng thêm 5.000 tỷ trích lập nợ xấu nữa, lên khoảng tầm 24%. Đấy là cái lượng trích lập của Vietcombank rất là mạnh tay. Thế còn cái lượng nợ xấu thì sao? Chúng ta có thể thấy là nợ thuộc nhóm 3 đến nhóm 5 thì cái sự thay đổi là vẫn chưa quá nhiều. Dĩ nhiên là bởi vì cũng có những cái việc mà cái thông tư của Ngân hàng Nhà nước về thông tư 01, thông tư 03 về cái việc mà giãn cái ghi nhận nợ xấu. Nhưng chúng ta có thể thấy là nợ thuộc nhóm 2 là có sự thay đổi lớn. Ví dụ như là năm 2019, 2020 nó rơi vào khoảng tầm 8.000 tỷ thì nửa đầu năm nay nó lên khoảng tầm 12.000 tỷ, tức là tăng khoảng 50%. Do đó thì cái việc mà họ trích lập dự phòng một cách mạnh tay như thế, tôi nghĩ là một cái rất là tốt, bởi vì chúng ta cũng biết là trong giai đoạn tới ấy, thì một số ngân hàng sẽ phải áp dụng cái IFRS. Thì với áp dụng IFRS tức là họ sẽ trích lập cho những cái khoản nợ xấu trong tương lai, chứ không phải là những khoản nợ xấu mà đã xảy ra trong quá khứ. Thế thì Vietcombank cũng đang nghiên cứu áp dụng cái này sớm trong 1-2 năm tới. Thì tôi nghĩ là cái việc mà họ trích lập mạnh như này rất là tốt. Bây giờ về mặt tỷ lệ dự phòng nợ xấu có thể thấy là nếu chúng ta tính trên cái tỷ lệ thuộc nhóm nợ xấu từ nhóm 3 đến nhóm 5 ấy, thì là họ trích lập đến tận 350% rồi. Tức là cái bộ đệm rất lớn để hỗ trợ cho cái việc mà nếu sự nợ xấu nó xảy ra. Và nếu kể cả tính cho cái nhóm, nếu chúng ta có là thận trọng một tí, chúng ta cho cả nhóm 2 vào trong cái tỷ lệ bộ phủ đấy thì nó vẫn là ở mức gần 200%, một con số rất là ấn tượng. Vâng, như anh Việt Anh vừa chia sẻ và chúng ta cũng có thể thấy từ bảng số liệu là các chỉ số NIM và CASA thì tăng trưởng khá là tốt, tỷ lệ nợ xấu giảm và quỹ dự phòng nợ xấu thì tăng lên. Không biết là đối với các ngân hàng khác thì những chỉ số này như thế nào anh? Thì chúng ta có thể thấy là ở đây như vậy chúng ta cũng đã nói đấy, là NIM thì NIM của Vietcombank mặc dù là có lượng CASA rất là tốt nhưng mà NIM của họ cũng không phải là ở mức cao trong ngày. Một phần rất lớn bởi vì họ hỗ trợ rất là nhiều cho những cái mấy năm gần đây, họ hỗ trợ rất là nhiều cho cái việc mà giảm lãi cho khách hàng. Về tỷ lệ CASA thì như tôi đã nói ấy, thì hiện tại là họ đang ở trong top 3, Techcombank, MB và Vietcombank. Tuy nhiên ở đây có thể thấy là cái sự cạnh tranh nó xảy ra rất là rõ ràng. Tức là nếu mà quay lại giai đoạn khoảng 5 năm trước thôi, 5-7 năm trước thôi, thì Vietcombank cái tỷ lệ CASA của họ cao hơn hẳn so với các ngân hàng thương mại cổ phần khác. Nhưng mà 2 năm trở lại đây chúng tôi thấy Techcombank và MB họ cũng phát triển rất là mạnh về cái nhóm khách hàng bán lẻ, và khách hàng cá nhân họ cũng bắt đầu sử dụng các dịch vụ của ngân hàng khác. Thành ra là Vietcombank tuy vẫn ở trong top đầu nhưng mà cái tỷ lệ của họ cũng chỉ ở trong top 3 thôi. Dĩ nhiên đấy chỉ là về tỷ lệ, còn về con số tuyệt đối thì với quy mô tài sản lớn như Vietcombank thì cái lượng CASA của họ vẫn đang rất là cao. Còn nếu chúng ta nói sang về cái câu chuyện về chất lượng tài sản thì rõ ràng chúng ta có thể thấy là chất lượng tài sản của Vietcombank đang có thể nói là cao nhất trên toàn hệ thống. Nếu mà tính cả cái nhóm từ nhóm 2 cho đến nhóm 5 ấy, tỷ lệ nợ xấu của Vietcombank là thấp nhất hệ thống, ở mức dưới 1% luôn, và gần như là không có ngân hàng nào có thể so sánh được với họ. Các ngân hàng khác thì kể cả họ có làm tốt thì chúng ta thấy là Techcombank hay ACB thì cũng duy trì ở mức quanh 1%, nhưng mà cái mức dưới 1% của Vietcombank này rất là ấn tượng. Chưa kể là cái tỷ lệ trích lập dự phòng của họ cực kỳ cao, là trên 200%, 240% so với cái lượng nợ từ cấp 2 đến cấp 5, và nếu mà tính nợ xấu tiêu chuẩn từ nhóm 3 đến nhóm 5 ấy, thì là 350%. Thì tôi nghĩ là cái chất lượng tài sản của họ là ở cái mức độ đánh giá cao nhất trên toàn hệ thống. Vâng, với những chỉ số của Vietcombank và sự so sánh đối với các ngân hàng khác trên cùng thị trường thì anh Việt Anh đánh giá và nhận định như thế nào về mã cổ phiếu của Vietcombank trong thời gian tới? Đầu tiên là về tốc độ tăng trưởng. Chúng ta có thể thấy là tuy là một trong 4 ngân hàng quốc doanh, quy mô tổng tài sản rất là lớn, nhưng mà tốc độ tăng trưởng về dư nợ tín dụng của Vietcombank trong những năm qua vẫn rất là tốt. Lý do tôi nghĩ một phần đến từ cái việc mà cái room được cấp cao như thế là bởi vì họ là một ngân hàng quản lý cái chất lượng tài sản rất là tốt, tức là cái tỷ lệ nợ xấu của họ luôn luôn ở mức thấp và họ trích lập dự phòng rất là cao. Thành ra là họ có cơ sở để họ có thể tăng cái quy mô phát triển của họ như thế.
Thì trong cái giai đoạn tới tôi nghĩ là cái ảnh hưởng của đại dịch Covid thì nó sẽ còn tiếp tục kéo dài sang đến tận năm 2022 nữa cơ. Tuy nhiên thì trên cái cơ sở đấy chúng tôi thấy là một ngân hàng mà có tỷ lệ trích lập dự phòng cao như Vietcombank thì tôi nghĩ là cái bộ đệm của họ cực kỳ tốt để họ có thể đỡ được cho những cái rủi ro xảy ra trong cái danh mục tài sản của họ, bởi vì họ trích lập đến tận 350% cái tỷ lệ nợ xấu của họ cơ mà. Kể cả tính ở nhóm 2 thì vẫn là trên 200%. Và không những thế, tôi nghĩ là cái đấy nó còn là một cái nguồn mà giúp cho họ, chẳng hạn là nếu cái tỷ lệ nợ xấu mà nó trở ra thấp hơn thực tế thì đấy cũng là một cái phần hoàn nhập mà sẽ là boost cho cái lợi nhuận của họ trong tương lai. Thì nhìn chung là tôi nghĩ là trong một cái góc nhìn dài hạn về nền kinh tế mà tăng trưởng đều đặn thì một ngân hàng đi đầu như Vietcombank cũng sẽ là một cái điểm nhấn đầu tư mà tôi thấy rất là đáng ưu tiên. Vâng, cảm ơn anh Việt Anh rất nhiều về những thông tin vừa rồi với mã chứng khoán Vietcombank VCB. Và quý vị thân mến, hy vọng rằng với những thông tin mà hôm nay chúng tôi đã đem đến cho quý vị thì sẽ phần nào giúp cho quý vị tìm ra được cái sự lựa chọn đầu tư đúng đắn nhất của mình. Và quý vị cũng đừng quên thường xuyên theo dõi chứng khoán không ngán để cùng chúng tôi cập nhật những mã tiềm năng trong rổ VN30. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những số tiếp theo. Xin chào quý vị.